อ้สายบินtrực thăngเมืองไทยน่ะเนอะวันนี้ไอ้ขึ้นไอ้เราเลยคนอยู่สายบินน่ะสายบินน่ะจะกี่บังข้าวจะขึ้นไม่ระวังนี่น่ะบอกกันนี่โอ้สายบินน่ะเป็นสายบินเมืองไทยนี่น่ะพี่น้องเอ้ยขึ้นเหนือจะกี่ปั้นบังวะน่ะไอ้แล้วสายบินมาแล้วสายบินไอ้ขึ้นแค่เราสายบินนี่น่ะkhông quân Việt Nam sài bin nè phải lấy bằng cái con đi mọi người làng bay thế này song bằng văn nọ đi là trực thăng nữa quá trực thăng nó phiền cấu quá anh là sài bin la qua ta loại pi nên sư quá phiền cái đó nè loại mình tăng cái vậy trực thăng tốt là thế nè quá anh cậu phiền cấu nè lăn phải nè conมาแล้วใส่บินนี่ละแล้วเอาปีนั่งมาแล้วใส่บินกันเลยขี่แม่ป้าจันละลายนะพอไต้กับจันโอ้12 บังอ่ะ12 บังเว้ยมือเจ็ดกำปัญหาไอ้บินเอสอะเนาะไอ้บินเม็ดชูบังอะเนาะเต็งกา12 บังไอ้บินไปป้อมเดียวให้เนาะมือเจ็ดกำมันหายเอา12 บังวันนอกนี่là trực thăng thôi quá trực thăng nó phiền cấu quá anh là sài bin la qua ta loại pi nên sư quá phiền cái đó nè loại mình tăng cái vậy trực thăng tốt là thế nè quá anh cậu phiền cấu nè lăn phải nè sư má ao chương rồi đấy chương chín tốt có mừng quay hát đó có
bơ lợp quay chấm pháo chơi mà chấm đấy đấy chăn à lúc nó đi theo nhau mấy cái xe không kịp quay nha, lúc nó lên là hết có xuống sân bay Điện Biên xuống là xuống là
Alo. Bà thư hốc có sao mà bà thư hốc có anh à? Món ao khử ra. Nè. Lúc nó đi theo nhau mấy cái xe không kịp quay nha. Lúc nó lên là hết có xuống. Sân bay Điện Biên xuống vào đó. Xuống vào.
Hello.